Xin chào, tôi tên là Nguyễn Tiến và tôi là một người đã về hưu. Tôi rất vui được thông báo với quý vị về một cuộc khảo sát sắp tới để tìm hiểu cảm giác của người cao tuổi ở khu vực Fairfax. Khảo sát đánh giá cộng đồng dành cho người cao tuổi sẽ được gửi đến cho một số người từ 50 tuổi trở lên ở quận Fairfax, thành phố Fairfax và thành phố Falls Church vào tháng 2. Danh sách những người nhận là do máy vi tính tự nó chọn lựa. Nếu quý vị được chọn, quý vị sẽ nhận được một bưu thiếp cho quý vị biết trước là quý vị sẽ sớm nhận được mẫu khảo sát qua thư. Cuộc khảo sát sẽ giúp quận và các thành phố tìm hiểu thêm về kinh nghiệm lão hóa trong khu vực của chúng ta. Các phản hồi của quý vị sẽ giúp thông báo cho kế hoạch SHAPE về tương lai của người cao tuổi, để các dịch vụ và chương trình sẽ đáp ứng tốt hơn với nhu cầu của người cao tuổi. Cuộc khảo sát sẽ đặt câu hỏi về cách sống, nhận thức, tiếp cận các dịch vụ và chương trình mà người cao tuổi cần để sống trong một cộng đồng dễ chịu hơn với lứa tuổi này. Nếu quý vị nhận được mẫu khảo sát, xin tham gia. Quý vị cần hỗ trợ về cuộc khảo sát, vui lòng gọi 703 324 7948 703 324 7948. Đối với bất kỳ ai không nhận được mẫu, sẽ có cơ hội đóng góp ý kiến trong các nhóm bàn về nhu cầu cộng đồng được lên lịch vào cuối năm nay. Xin quý vị tham gia để bảo đảm rằng những suy nghĩ và hiểu biết của quý vị được xem xét khi chúng tôi soạn những kế hoạch cho tương lai của sự lão hóa ở khu vực Fairfax. Xin quý vị trả lời trọn vẹn mẫu khảo sát nếu quý vị nhận được nó. Cảm ơn quý vị.